Chào mừng các bạn đã đến với các clip giới thiệu đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Tiếp tục với series Camera Zero One, thì hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn hai vật phẩm nâng cấp của Zero One và Vulcan. Đó chính là DX Shining Hopper và Axel Wolf Roreki. Trước khi đi vào sản phẩm chính, chúng ta hãy cùng nhau sơ lược về nguyên nhân ra đời của hai chiếc Roreki này nhé. Khi Dodomagi đạt đến trạng thái tiến hóa cao nhất, hắn gần như trở thành thiên hạ vô địch. Để đối phó với tình huống này, vệ tinh Zia buộc phải in khẩn cấp Shining Hopper Roreki để ứng phó. Kết hợp chung với dữ liệu chiến đấu của Zero One mới có thể đánh bại được Magi này. Ở hình dạng mới giúp cho Zero One tăng cường tốc độ chiến đấu một cách linh hoạt, đưa ra hàng loạt phương án tác chiến nhằm lựa chọn kỹ năng né đòn và đánh trả của kẻ thù một cách hợp lý. Tuy nhiên, yên ổn chưa được bao lâu thì thành viên thứ ba của Metsubo Jinrai xuất hiện, Kamen Rider Ikazuchi. Với sức mạnh vô song của mình, Ikazuchi dễ dàng hạ gục Zero One lẫn Vulcan, đồng thời đoạt lấy gần như toàn bộ Roreki của họ. Tất cả những hành động trên nhằm tạo ra Axel Wolf Roreki để tăng cường sức mạnh cho phe khủng bố. May mắn thay, Vulcan đã cướp được Roreki này, phá hoại âm mưu của Metsubo Jinrai. Thế nhưng, liệu đây có phải là sự may mắn hay tất cả đều nằm trong sự tính toán của Arc? Với hình dạng này, Vulcan được gia tăng khả năng chiến đấu của mình một cách vượt bậc, hệt như một con sói cuồng nộ. Tuy nhiên, sự đánh đổi chính là sức ép quá lớn trên cơ thể của Vulcan, biểu hiện rõ nhất là việc anh bị thổ huyết sau lần đầu Henshin. Quay lại với sản phẩm chính của chúng ta ngày hôm nay. Đầu tiên mình xin nói về phần hộp. Thoạt nhìn cả hai hộp đều có bố cục khá là giống nhau. Mặt trước là hình ảnh của các Raider cùng với Roreki. Bên dưới có tên của sản phẩm và logo của nhà sản xuất Bandai, Toei. Điểm khác biệt duy nhất nằm ở màu sắc và kích thước. Ở Shining Hopper có tông màu chủ đạo là vàng và trắng, còn ở Axel Wolf là xanh dương và trắng. Bên cạnh đó, kích thước của hộp Axel Wolf cũng dày hơn so với Shining Hopper. Ngoài ra, bộ đôi sản phẩm lần này còn được bán theo hình thức combo 2 trong 1 như thế này. Trước mặt các bạn chính là DX Shining Hopper Roreki. Phần mặt Roreki được sơn mạ chrome vàng cực kỳ bắt mắt, với hình ảnh của một chú châu chấu và gương mặt của Kamen Rider Zero One Shining Hopper. Phía trên là tên của Roreki. Mở mặt Roreki ra, thay vì là khung xương máy như các Roreki cơ bản, chúng ta sẽ có hình ảnh của một con châu chấu làm bằng nhựa clear xanh lá. Với phần mắt màu đỏ cũng chính là nút bản lề của Roreki này, nhìn rất là bắt mắt. Ở trên là nút để kích hoạt âm thanh. Về cách chơi, Shining Hopper Roreki tương tự như các Roreki trước đây. Đầu tiên ấn nút để kích hoạt Roreki, thay vì Jump sẽ được nâng cấp thành Shining Jump. Sau đó chúng ta scan và cắm vào driver là hoàn tất. Đòn Rider Kick được tăng sức mạnh bởi sự chói sáng. Khi ta tỏa sáng, bóng tối sẽ được xua tan là ý nghĩa của câu trích dẫn của Shining Hopper Roreki. Đồng thời nói lên sức mạnh và chức năng của Roreki này mang lại. Mình rất thích câu trích dẫn này. Để thực hiện tất sắc kỹ, như thường lệ, chỉ cần ấn Roreki vào sẽ cho ra tuyệt kỹ tên Shining Impact. Theo như trong phim, sau khi kích hoạt lệnh Authorize, dữ liệu Zia truyền xuống một con châu chấu lớn và một con châu chấu nhỏ trên lưng. Sau khi gắn Roreki vào driver sẽ xuất hiện một cái vợt bắt cả hai con châu chấu, lồng vào người Naruto sẽ cho ra Zero One Shining Hopper. Đây cũng là một chi tiết khá là thú vị, vì hình ảnh hai con châu chấu đó chính là hình ảnh giao phối của loài này. Trong thực tế, để nghiên cứu chuyên sâu về sự sinh sản của châu chấu, các nhà khoa học đã cho hai con châu chấu đực cái ở cùng nhau, chờ đến khi chúng giao phối, đóng băng chúng lại. Việc này rất giống việc hình ảnh dùng vợt bắt hai con châu chấu cưỡi lên nhau trong quá trình Henshin. Ngoài ra, thao tác Henshin Shining Hopper của Naruto trong phim là sự kết hợp thao tác hai loại khóa phổ biến nhất hiện nay. Khóa điện tử tương ứng với lệnh Authorize, khóa chì tương ứng với việc Naruto giơ Roreki lên trời và vặn khóa. Tiếp đến là Axel Wolf Roreki. Toàn thân sản phẩm có màu chủ đạo là xanh dương đậm và đen. Phần mặt Roreki được sơn xanh dương mạ chrome, có hình ảnh của một chú sói khá là ngầu và gương mặt của Kamen Rider Vulcan Axel Wolf. Phía trên có tên của Roreki. Khi mở key ra, bên trong sẽ thấy hình ảnh gương mặt của một con sói với tông màu chủ đạo là xanh đậm, trông khá là hoang dã và bắt mắt. Sản phẩm được làm dài hơn so với các Roreki thông thường bởi được gắn thêm một cái Axel Grip bên hông. Grip được thiết kế như một chiếc tay cầm. Màu chủ đạo là xám, nổi bật với các chi tiết màu đỏ. Ở trên sẽ có một nút để kích hoạt âm thanh. Ngoài ra các bạn có thể ấn nút trên Roreki hay trên Grip cũng đều được. Mặt sau có hai cái chốt để tháo Grip ra. Về phần âm thanh, Axel Wolf Roreki, âm kích hoạt sẽ nâng cấp từ Bullet thành Axel Bullet.
Khi scan và gắn Reiki vào Shock Riser, thiết bị sẽ không cho ra lệnh Authorize nữa, thay vào đó là Override. Đây có thể xem như là một bước phát triển vượt trội, thậm chí có thể vượt qua cả giới hạn của thiết bị hiện tại. Sau đó bóp cò là hoàn tất. Không còn cơ hội để sống sót là câu trích dẫn của Axel Wolf, thể hiện sức mạnh cực kỳ nguy hiểm mà Reiki này mang lại. Để thực hiện tất sắc kỹ, chúng ta chỉ cần ấn nút trên RIP và bóp cò là hoàn tất. Chúng ta còn có thể kết hợp Shining Hopper Reiki cùng với Axel RIP để tạo thành Shining Axel Hopper Reiki. Chứa dữ liệu của châu chấu cuồng bạo là sự kết hợp giữa ý chí tốt đẹp của Zia và sức mạnh cuồng bạo của Arc. Dĩ nhiên, gắn RIP này vào không phải là chỉ để cho vui, mà còn giúp Reiki có thêm âm thanh mới. Nhấn nút kích hoạt sẽ cho ra âm thanh Hyper Jump chứ không còn là Shining Jump nữa, ám chỉ bước nhảy còn cao hơn trước. Scan vào driver, chúng ta sẽ có lệnh Override giống như Axel Wolf, sau đó làm tương tự như các bước trước đây là hoàn tất. Âm Henshin lần này mang hơi hướng nghiêm trọng, với âm còi báo động kèm thêm lời cảnh báo, đây không phải là một cuộc thí nghiệm. Qua đó chúng ta có thể thấy đây là một bước phát triển qua tầm kiểm soát của một thiết bị, với nguy cơ xảy ra rủi ro vô cùng cao. Theo mình, bởi đây là Reiki đầu tiên có sự can thiệp bởi công nghệ của Arc, thế nên Reiki này mới có cảnh báo như vậy. Nếu như các bạn cảm thấy nhàm chán vì thiết kế Reiki nào cũng giống như trước đây, thì Shining Hopper và Axel Wolf Reiki chính là cách mà nhà sản xuất đáp trả lại cho chúng ta. Từ form dáng thiết kế bắt mắt cho đến âm thanh khá là thú vị, cũng chính là yếu tố khiến cho fan của Zero One và Vulcan không thể nào bỏ lỡ hai sản phẩm này. Tuy nhiên, cái gì cũng có hai mặt của nó. Với phần mặt metallic của hai chiếc Reiki này, chúng ta phải bảo quản thật là cẩn thận, nếu không sẽ dễ bị chày xước, giảm đi tính thẩm mỹ ban đầu của sản phẩm. Và đó là những gì mình muốn chia sẻ với các bạn ở hai sản phẩm lần này. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ cái clip tiếp theo của nhóm nhé. Kỳ tới, mình xin giới thiệu cho các bạn vật phẩm của tập đoàn đang đối đầu với Hidden Intelligence. Đó chính là